chẳng kinh chẳng mong sẽ không nhòa đi, và có lẽ trăm năm ta chẳng thấy nàng. Từ ngày hoa khai chờ mong ai bần tăng không còn gõ mõ, đường về tới chùa này vắng một người. Chỉ cười khi giang hải qua đi, nàng có thấy yên bình không? Lạc hoa hữu ý hay vô tình nước chảy? Chờ ngày âm dương cùng thế lương Phật trên cao chẳng trông thấy, để mình hắn độ nàng thoát luân hồi. Trùng phùng nơi giang hải thăm sâu, nàng có muốn quay đầu không? Nàng cố chấp như chưa tin vào ý Phật. Thủy triều lên phi điệu bay cao, trần gian không còn ai ố, nguyện một kiếp độ nàng thoát tam đồ. Hồng trần lâm ly vạn trang kinh chẳng mong sẽ